Gà nước hộng trắng với gà nước hộng nâu bây giờ đang đi mạnh nha anh em. Hai cái bài này đang đánh ăn chim thuận kết hợp lại ra hai lo hai vế. Anh em mở bài này lên là đánh được cả hai loại, đỡ tốn đầu phát nha anh em. Anh em cần file gốc thì liên hệ số điện thoại trên màn hình để mua file nha anh em. Với lại có mấy bài file lẻ nữa nha anh em, liên hệ để được tư vấn nha. Cảm ơn anh em.